những vần thơ xanh. Kỳ này, tủ sách Nói và Nghe xin gửi đến các bạn những vần thơ của một người bạn thời niên thiếu. Hồi nhỏ, vì một cơn bạo bệnh, một bạn khóa trên đã nghỉ học một năm và vào học lại chung lớp với mình trong tâm trạng yếm thế của thằng gù. Trong những giờ rảnh rỗi và giờ học thể dục, bạn hay ngồi làm những vần thơ cho các bạn nam khác tỏ tình với các bạn nữ xinh đẹp và được quả lại đầy tinh nghịch. Ôi, tuổi học trò hồn nhiên. Thế nhưng, người bạn ấy sau hơn 30 năm, gia đình êm ấm, sự nghiệp vững vàng, vẫn liên tục làm thơ vô tư không màng danh lợi và thơ vẫn trẻ trung giàu dạt tình cảm. Có được hồn thơ như bạn không dễ, giữ được nét lãng mạn giữa giông tố cuộc đời càng hiếm hơn. Nào, mời các bạn thưởng thức những vần thơ mãi xanh của bạn Nguyễn Việt Tân. Rời mái trường Petruski Lê Hồng Phong hơn 30 năm, bạn vẫn đau đáu nhớ mái trường xưa, có tường vàng, ngói đỏ, cây xanh, là ngôi nhà tuổi thanh xuân của bao thế hệ. Thăm lại trường xưa. Hôm nay tôi về thăm trường xưa, biết bao kỷ niệm nói sao vừa. Thầy cô, bạn cũ giờ đâu mất, chỉ còn hoa phượng gió đung đưa. Bàn ghế còn ghi dấu tuổi thơ, bảng đen phấn trắng vẫn chưa mờ. Giọng thầy cô vẫn nghe vang vọng, nhớ thở cùng nhau ươm ước mơ. Nay chỉ mình tôi trở lại đây, nhìn hàng phượng vĩ dáng hao gầy. Lòng bao thương nhớ thầy cô cũ, và lũ bạn xưa có còn ai? Tụi mình còn đó Tân ơi, tưởng chừng lạc mất trên dòng đời muôn nẻo, nhưng chúng ta đã gặp lại vui đùa như tuổi ấu thơ. Và mỗi người có một quyển sách đời thật dày để kể cho nhau nghe, phải không bạn? Hồi nhỏ, ai cũng theo phong trào viết lưu bút vào cuối năm, nhất là những năm cuối cấp. Mình thì không tạo cuốn lưu bút nào, nhưng tai hại là vẽ hay chữ đẹp, nên luôn lãnh dịch vụ trang trí lưu bút cho cả lớp đó Tân. Còn Tân, chắc trong lưu bút có nhiều thơ lắm ha. Lưu bút. Ta đứng dưới gốc phượng già đỏ thắm, để nghe lòng chợt nhớ tháng ngày qua. Thời gian ơi, xin chớ để phai nhòa những kỷ niệm vui buồn thời đi học. Ta chợt nhớ những buổi ngồi tán dóc cùng bạn bè năm bảy đứa thân thương, hoặc cùng nhau chung bước lúc tan trường, hồn tươi thắm qua rừng rang sắp dở. Rồi mai mốt vào đời nhiều bỡ ngỡ, biết có còn gặp gỡ được nhau không? Bạn bè ơi, xin hãy khắc ghi lòng những giây phút của một thời áo trắng. Nói thiệt, hồi thời tụi mình đi học mặc đồ tự do, chứ chưa có đồng phục, chưa có áo trắng, áo dài gì hết nha Tân. Thời đó còn nghèo mà, nhưng kỷ niệm vẫn đẹp, vẫn trong sáng, chưa nhuốm chút bụi trần. Rời trường, ai cũng có một thời thanh xuân đầy khát vọng, mộng mơ, hoài bão. Thật ra, ta chỉ ý thức có tuổi trẻ khi tuổi trẻ đã trôi qua, để lại dư vị vui buồn, ngọt ngào pha lẫn chua chát đắng cay. Chát nhất vẫn là đua chen danh lợi bạc tiền mà cư xử tệ bạc với nhau. Nhưng bạn thầm nhủ, hãy sống trọn vẹn, đừng thèm với lòng, đó là tuổi thanh xuân trọn vẹn nhất. Thanh xuân. Tuổi thanh xuân ai cũng chỉ một lần, luôn ước vọng khát khao chân thiện mỹ, sẵn sàng cho đi không cần suy nghĩ. Mãi đến khi bị bầm dập cuộc đời, sức đã cùng lực kiệt sắp tàn hơi, mới nhận rõ đời, cuộc chơi khắc nghiệt. Điều gì lại làm nên sự khác biệt giữa được hơn và thua thiệt đắng cay? Xá gì đâu, chỉ là phận rủi mai, đến lúc chết giải liệm ai có túi. Bạn thân ơi, đừng trách đời đen đủi, sống hết mình chứ nguội lạnh trái tim. Ráng cố sức bơi, đừng để chết chìm, bởi thanh xuân qua không tìm lại được. Như mọi người, bạn cũng đã yên bề gia thất, làm thơ nịnh vợ là quý lắm nghe bạn. Vì người ta hay gieo rắc hương qua tứ tung, chứ làm thơ cho vợ thì ít. Mình biết chuyện này vì hồi đó, nhân dịp 8 tháng 3, cơ quan mình có tổ chức trò chơi đặng hành hạ cánh mài râu. Giám đốc,
vốn là một nhà thơ nổi tiếng, nhận được yêu cầu hãy đọc một bài thơ nói về người vợ. Trời đất ơi, ông lúng túng tìm hoài không ra. Một bạn đành chữa cháy: vợ ơi, ta bảo vợ này, vợ ra ngoài ruộng, vợ cài với ta, làm như vợ là trâu không bằng. Vì vậy, khi đọc bài thơ tặng vợ của bạn, mình rất thích. Hơn nữa, không phải khen vợ thời xuân sắc, mà chấp nhận và hứa yêu vợ dù răng long đầu bạc, chỉ còn đẹp lão thôi. Nếu một mai ta không còn trẻ nữa, anh sẽ mua mảnh đất để trồng hoa, hồng cúc lan, xen lẫn cội mai già, để ngắm em và hoa cười trong nắng. Nếu một mai tóc em bạc trắng, anh sẽ ngồi vuốt để nhớ ngày xưa, suối tóc mượt ngày nào giờ lưa thưa, nghe tiếng đời trôi dần theo năm tháng. Nếu một mai bao thú vui đã ngán, anh sẽ ôm đàn ngồi hát nghêu ngao, em hòa nhiệt bản tình ca ngọt ngào, hai tâm hồn chung tiếng lòng sâu lắng. Nếu một mai kia em rụng hết răng và sẽ cắn anh bằng môi hay lợi, anh xin mãi luôn là người mong đợi vết cắn nụ hôn tuyệt vời em nhé. Ôi trời, nịnh vợ một bài mà nhớ tình cũ thì mênh mông, ngắm trăng cũng nhớ. Trung thu ngắm chị hằng nga, thương thai chú cụi gốc đa ngồi chờ, mặt ai chê trách cụi khờ, mặt hằng nga vẫn hững hờ bao năm. Lỡ yêu một buổi trăng rằm, nay em duyên phận xa xăm cuối trời, bỏ anh ở giữa cuộc chơi, một mình lạc giữa dòng đời trong trên. Em giờ xe ngựa sông sên, anh giờ ôm gối buồn tên một mình. Hỏi sao sao vẫn lặng thinh, hỏi trăng trăng vẫn vô tình lặng trôi. Thôi thì thôi, thế thì thôi, đành như chú cụi lẻ loi đợi chờ. Mà đêm hổng có trăng, cũng có em khác để nhớ nha. Đêm hát một mình, lâu rồi không hát với nhau, nghe lòng quặn nhớ những câu ân tình. Từ em đi mất bóng hình, bài ca tình lỡ duyên mình dở dang. Đông tàn, xuân đến, hè sang, thu sầu em đã sang ngang với người. Bên kia trời phủ tuyết rơi, bên nay biển vắng chơi vơi sóng gào. Nhớ xưa tình cảm dạt dào, bên nhau ngày tháng ngọt ngào trôi nhanh. Em đi bỏ lại sao đành, bao nhiêu kỷ niệm mình anh ôm đầy. Em giờ tích tận trời Tây, anh giờ cô độc chốn này nhớ em. Còn đâu giây phút em đềm, để anh ngồi hát thâu đêm một mình. Không những có nàng đi Tây, mà ở khắp nước Việt này đều lưu dấu tình si của bạn. Ra Bắc cũng nhớ giai nhân ở chốn cổ kính ngàn năm. Hà Nội thời trẻ dại, Hà Nội có gì dội không em? Hồ Gươm hàng liễu rủ buông mềm, mai em về đem theo chút gió, thổi lạnh cho hồn anh buồn thêm. Hà Nội có còn mưa chiều đông, em giờ còn môi thắm má hồng. Góc phố, con đường bao nỗi nhớ, 36 phố phường buồn mênh mông. Hà Nội giờ còn như ngày xưa, tình yêu đôi lứa nói sao vừa. Những chiếc cầu là nơi hò hẹn, nụ hôn đầu dội trao chiều mưa. Hà Nội giờ cây có còn xanh, đường cổ ngư bỏ lại sao đành. Bao kỷ niệm một thời trẻ dại, đã xa rồi ngày em xa anh. Vô miền Trung, nơi phố hội rêu phong, ngồi ăn mì cao lầu cũng có một nàng trong kỷ niệm. Mối tình đầu, phố hội sông hoài xa đã lâu, nhớ chiều nao đợi trước chùa cầu. Tan học em về ngang lối nhỏ, thẹn thùng khi thấy anh theo sau. Từ đó đôi mình quen biết nhau, nhưng nào đâu biết mối tình đầu. Đẹp tựa hoàng hôn trên phố cổ, một thoáng qua rồi tan biến mau. Hoài nhớ,
Mấy chục năm trời xa cách nhau, nhớ về phố cổ dạ thêm sầu. Dòng đời xô đẩy ta đôi ngã, cách biệt nhau từ cuộc bể dâu. Thời gian thấm thoát như bóng câu, giờ anh về ghé quán cao lầu. Mái gói, tường rêu bàn ghế cũ, mà bóng hình em nay nơi đâu? Về miền Nam, dù chạy lục cũng không quên em. Long Xuyên mùa nước nổi. Về Long Xuyên vào mùa nước nổi, điên điển vàng nở vội ven sông. Lục bình trôi, con nước lớn ròng. Thương em nay đã theo chồng nơi xa. Nhớ ngày nào đôi ta gặp gỡ, nụ hôn đầu bỡ ngỡ trao nhau. Anh giờ đã bạc mấy đầu, em giờ duyên phận về đâu cuối trời. Nào ai biết cuộc đời sóng gió, anh rài đây mây đó phiêu lưng. Nổi trôi số kiếp lục bình, còn em chắc đã gia đình ấm em. Hoa vẫn nở bên thềm nhà vắng, nước vẫn trôi mây trắng bền bồng. Còn đâu em má thắm hồng, giọng hò ngọt liệm bên sông anh chờ. Câu bộ hơi nhiều đó bạn ơi, nhưng vốn thi sĩ là đa tình lãng mạn, nhớ gió thương mây là để dệt mấy dần thơ, chứ bạn vẫn hiểu rõ ai là tri kỷ trọn đời của mình. Tri kỷ, dẫu sống trăm năm cũng kiếp người, đến kỳ thu rụng lá vàng rơi, tình tiền danh lợi đều hư ảo, tất cả chỉ là cuộc dạo chơi. Ta đã là ai mà dương dấn, ai lại là ta tiếc nuối đời. Tìm khắp đâu ai người tri kỷ, ngạo với nhân gian một tiếng cười. Tri kỷ là người sánh vai cùng bạn qua xuân hạ thu đông không dời đổi, và bạn cũng hiểu rất rõ nên bạn đã gắn tên nàng vào nick của mình, Tân Phân Nguyễn Đào đó mà.